Ngày hôm nay nắng đẹp quá các bạn. Lại một ngày nữa tiếp tục công việc. Mỗi ngày trôi qua rồi lại dần trôi qua. Rồi sau khi mà mình đi làm ở ngoài thì mình về mình tập trung mình làm trong khu vực vườn của mình. Hiện tại thì mình vẫn làm ở ngoài 4 ngày nha các bạn. Rồi mình làm ở chỗ vườn mình 3 ngày. Có khi mình đi làm từ sáng sớm 5 giờ tranh thủ để khoảng 3 giờ chiều ban trưa luôn là đủ một ngày công đi về. Rồi tiếp tục lao đầu vào trồng cây, cắt cỏ rồi lên những cái kế hoạch dự định cho cái khu vực vườn của mình. Thì nhiều bạn cứ bảo mình là làm nông nghiệp ở quê á có đủ ăn hay không, làm như thế này thì biết khi nào mà giàu có. Thì thật sự mà các bạn làm nông á, các bạn có nhiều sức khỏe nè, các bạn đang làm việc các bạn yêu thích nè, các bạn không có quá nhiều áp lực về cái deadline, về cái chỉ tiêu mục tiêu mà người khác đặt ra cho các bạn, thì các bạn rất hạnh phúc luôn á. Thì các bạn làm việc nè, kiếm tiền và lấy tiền đó xây dựng ước mơ của mình. Thời gian đầu có thể là ít tiền hơn một tí, thời gian đầu có thể là mỗi tháng kiếm được 2-3 triệu, 3-4 triệu, nhưng mà nó sẽ gia tăng dần theo thời gian nha các bạn. Mình vẫn tin tưởng một điều rằng nếu mà các bạn xây dựng ước mơ của chính bản thân các bạn kiên trì và cố gắng mỗi ngày, những cái kỹ năng của các bạn sẽ được gia tăng theo thời gian, và cứ giống như là lãi kép gì đó, nó sẽ tích lũy dần, và ở cái năm thứ 3, thứ 4, thứ 5 á, nó sẽ gia tăng một cách rất là nhanh chóng nha các bạn. Thôi mình tiếp tục làm việc đây. Chào các bạn, chúc các bạn ngày mới an lành. Khi các bạn canh tác theo hướng hữu cơ thì để cỏ á, khi mà để cỏ thì nó sẽ có châu chấu rồi một số loại cào thì chim sẻ nó sẽ tập trung về các bạn thấy chim sẻ nó tập trung về nó ăn á các bạn. Khi các bạn sẽ thuốc cỏ mà làm thì không còn cỏ nữa thì chim chóc rồi nó cũng bỏ đi hết các bạn, không có gì để ăn á. Các bạn thấy nè, chim quá chừng các bạn. Chúng cũng thân thiện lắm. Thường mình đi chậm thì nó sẽ không bay đâu ha các bạn ha. Mình đi 2-3 trụ thì nó mới bay thôi. Còn đằng này mình dí nó để xem đó các bạn thấy, để nó bay rồi mình cho cảm giác có chim chóc cho nó vui vẻ á. Thì từ khi mà cái vườn này chuyển qua canh tác theo hướng hữu cơ, để cỏ cắt xả và sử dụng rơm tấp vô thì hiệu quả nó đạt rất là tốt các bạn ha. Đây, tàu rất là mập cứng luôn. Đây các bạn thấy. Nhiều bạn bảo là mùa mưa mà để cỏ thì cắt cỏ cực, nhưng mà bù lại thì cái nền đất của các bạn á, khi mà các bạn cắt xả nó sẽ bổ sung cho những cái hợp chất hữu cơ, mà khi mà cái cây cỏ nó quang hợp, nó tổng hợp trong cái quá trình nó sinh trưởng, thì khi mà nó lớn nó sẽ có chứa những cái hợp chất quan trọng cho cái cây trong đó. Thì các bạn cắt xả xuống gốc nè, hoặc là xuống đất này, thì cái rễ những cái cây trồng lâu năm á, nó ăn ra thì nó sẽ giúp cho luôn luôn trong cái trạng thái mà cái màu xanh, các bạn thấy không đó, tốt và không bị dập đầu lòng nhá. Đó là cái hiệu quả mà thực tế luôn, là mình quay cho các bạn xem là khi mà canh tác theo phương pháp hữu cơ, trong đó có tiêu chí đầu tiên là không sử dụng thuốc phun xịt trừ cỏ nha, nhất là những cái loại thuốc lưu dẫn rất là độc. Độc ở đây là nó khi mà nó giết chết cỏ thì nó cũng sẽ lưu lại một cái lượng nhỏ trong đất, và nó sẽ giết chết những cái vi sinh vật đang hoạt động trong đất ha, những cái vi sinh vật cố định đạm, phân giải chất hữu cơ, và làm cho đất thông thoáng tốt lên ha. Bạn phải thật sự kiên trì với những gì mà bạn làm. Sẽ có rất nhiều cái sự công kích thời gian ban đầu mà bạn mới bắt đầu về làm và khởi nghiệp, và cũng sẽ có rất nhiều lần phạm sai lầm, chứ không có cái hành trình nào bắt đầu vô là đã đúng. Bạn phải thử sai lầm, lặp lại quá trình đó và thử nhiều cách mới để tìm ra cái phương pháp tối ưu nhất cho cái quá trình bạn làm, cũng như cái hướng để giải quyết cái vấn đề mà bạn gặp phải trong cái quá trình mà bạn khởi nghiệp. Hôm nay là chủ nhật các bạn, mọi người nghỉ và mình tiếp tục làm việc. Giờ này là 11 giờ rưỡi rồi, rất là nắng luôn. Chủ nhật thứ hai đối với mình nó không có khái niệm về ngày tháng hay là thứ luôn. Mình luôn luôn bắt đầu công việc dậy vào lúc 3 giờ rưỡi, rồi cà phê đến 4 giờ, và sau đó đi giao những cái nông sản của mình. Sau đó là 5 giờ rưỡi bắt đầu là vô công việc chính. Mình ban trưa luôn, làm tới 2 giờ chiều là kết thúc một ngày 8 tiếng cơm áo gạo tiền. Rồi sau cái khoảng thời gian 8 tiếng đó là mình bắt đầu công việc của mình nha. Rồi khi mà màn đêm ập xuống, mình lại tiếp tục cập nhật những cái kiến thức thông tin cần thiết cho ngày làm việc tiếp theo, và mình lại tiếp tục làm những cái nội dung để phân phối sản phẩm nông sản của mình. Các bạn mà khởi nghiệp thời gian ban đầu á, sẽ có rất nhiều áp lực và nhiều cái ý kiến chỉ trích lắm. Mọi người thường chê bai hay là phê phán một điều gì đó mà họ chưa từng làm, hoặc là họ chưa từng thấy ai làm. Tuy nhiên thì để khởi nghiệp là đi ngược với số đông mà, các bạn phải chấp nhận áp lực, chấp nhận được cái sự chỉ trích từ tất cả mọi người, kể cả chính trong gia đình các bạn luôn, và thậm chí là trong chính bản thân các bạn. Luôn luôn có một lúc nào đó các bạn sẽ nghi ngờ về những việc mà các bạn làm, nhưng tin mình đi, hãy vững tin vào những gì mà các bạn tìm kiếm trong cuộc sống này. Vì đôi khi mình thoát ra được rồi á, cái công việc mỗi ngày á, mình sẽ có nhiều cái không gian, thời gian để mình sáng tạo và hoàn thiện bản thân mình hơn.